thế giới quanh ta nè. Đơn phương không phải vì yêu chưa đủ. Nếu yêu thương cho đi là được nhận lại, thì trên đời đã chẳng tồn tại hai chữ đơn phương. Bởi chẳng ai yêu mà không mong được đáp lại, chẳng ai quan tâm mà không từng hy vọng một ngày nào đó sự chân thành của mình sẽ được nhìn thấy. Chẳng ai âm thầm dõi theo một người suốt một quãng thời gian dài mà chưa từng một lần tưởng tượng về một kết thúc đẹp. Nhưng cuộc đời vốn không vận hành theo sự công bằng của cảm xúc. Yêu nhiều chưa chắc được yêu lại, chân thành chưa chắc được lựa chọn, và cố gắng chưa chắc đổi được một cái gật đầu. Đó là điều khiến đơn phương trở thành một trong những cảm xúc đẹp nhất, nhưng cũng đau nhất. Có những người xuất hiện chỉ cần một ánh mắt cũng khiến trái tim rung động, chỉ cần một nụ cười cũng đủ vui cả ngày, chỉ cần một tin nhắn ngắn ngủi cũng đủ để nghĩ ngợi rất lâu. Từ lúc nào không hay, một người trở thành thói quen, trở thành niềm vui, trở thành lý do, khiến mỗi ngày trở nên đặc biệt hơn. Nhưng điều đáng buồn là người ấy có thể không hề biết, hoặc biết nhưng không thể đáp lại. Đơn phương là như thế, là khi một người luôn hướng về ai đó, còn người đó lại hướng về một phương trời khác. Là khi một người nhớ rất nhiều nhưng không có tư cách để nói nhớ. Là khi muốn quan tâm nhưng lại sợ làm phiền, muốn đến gần nhưng lại không biết nên đứng ở vị trí nào. Có những cảm xúc rất kỳ lạ, rõ ràng trái tim đang rất đau nhưng vẫn không nỡ trách người kia, bởi suy cho cùng họ đâu có làm gì sai. Tình yêu vốn không thể ép buộc, không phải ai tốt hơn sẽ được chọn, không phải ai yêu nhiều hơn sẽ chiến thắng, và cũng không phải ai đến trước sẽ ở lại cuối cùng. Có những người dành cả tuổi trẻ để thích một người, âm thầm nhìn người ấy trưởng thành, âm thầm chứng kiến người ấy vui vẻ, âm thầm thấy người ấy yêu một người khác, rồi cuối cùng âm thầm bước ra khỏi cuộc đời họ. Không một lời trách móc, không một lời oán hận, chỉ còn lại một khoảng trống rất dài trong ký ức. Nhiều người nghĩ rằng đơn phương là vô ích, nhưng thật ra không hẳn vậy. Bởi có những tình cảm dù không có kết quả vẫn giúp con người trưởng thành hơn. Chính những lần nhớ nhung dạy một người biết trân trọng cảm xúc. Chính những lần thất vọng dạy một người hiểu rằng không phải điều gì mong muốn cũng thuộc về mình. Chính những lần lặng lẽ đứng phía sau dạy một người học cách yêu thương mà không đòi hỏi. Có những người cả đời không quen được mối tình đơn phương đầu tiên, không phải vì còn yêu, mà vì đó là lần đầu tiên trái tim biết rung động thực sự. Lần đầu tiên thức khuya chỉ vì một người, lần đầu tiên chờ đợi một tin nhắn, lần đầu tiên biết cảm giác vui buồn vì một ai đó. Những cảm xúc ấy rất ngây ngô, nhưng cũng rất chân thành. Đơn phương đôi khi giống như đứng dưới một cơn mưa, biết càng đứng lâu càng lạnh, nhưng vẫn không muốn rời đi. Không phải vì không biết đau, mà vì chưa đủ can đảm để từ bỏ. Còn người thường rất kỳ lạ, thứ càng không thuộc về mình lại càng khó quen, người càng không thể có được lại càng dễ ở lại trong ký ức. Có lẽ bởi những điều dang dở luôn khiến người ta nhớ lâu hơn những điều trọn vẹn. Một câu chuyện kết thúc đẹp sẽ trở thành kỷ niệm, nhưng một câu chuyện chưa kịp bắt đầu lại thường trở thành tiếc nuối. Và tiếc nuối là thứ có thể theo con người rất lâu. Có những năm tháng đã đi qua từ rất lâu rồi, nhưng chỉ cần vô tình nghe lại một bài hát cũ, đi ngang qua một con đường quen, hoặc nhìn thấy một hình bóng giống ai đó, lòng vẫn khẽ chùng xuống. Không phải vì muốn quay lại,
mà vì một phần thanh xuân từng nằm ở đó. Đơn phương đau nhất không phải là bị từ chối, mà là chưa từng được bắt đầu, là khi trong lòng có rất nhiều điều muốn nói, nhưng cuối cùng lại chọn im lặng, là khi tưởng tượng hàng trăm lần về một cuộc trò chuyện, nhưng ngoài đời thực chỉ đám lướt qua nhau như người xa lạ. Có những người đủ can đảm để tỏ tình và nhận được câu trả lời. Dù vui hay buồn, ít nhất họ cũng biết câu chuyện của mình đi đến đâu. Nhưng cũng có những người giữ tình cảm ấy trong lòng suốt nhiều năm, để rồi một ngày nhìn thấy người ấy nắm tay một người khác, mới hiểu rằng có những cơ hội một khi bỏ lỡ sẽ không quay lại nữa. Thế nhưng đơn phương không phải lúc nào cũng là mất mát, bởi không phải mọi cuộc gặp gỡ đều cần một cái kết viên mãn. Có những người đến để khiến trái tim biết rung động, có những người đến để tạo nên một phần ký ức đẹp, có những người đến để dạy ta cách yêu thương chân thành, rồi lặng lẽ rời đi. Không thuộc về nhau không có nghĩa là cuộc gặp gỡ ấy vô nghĩa, bởi nhờ họ, một người biết thế nào là nhớ, biết thế nào là chờ, biết thế nào là đặt cảm xúc của người khác lên trên cảm xúc của mình. Và cũng nhờ họ, một người học được cách buông tay, học được cách chấp nhận, học được cách bước tiếp. Có lẽ sau tất cả, điều trưởng thành nhất không phải là được đáp lại, mà là đủ bình thản để chúc người mình từng thương được hạnh phúc, dù hạnh phúc đó không có mình trong đó. Vì yêu thương thật sự đôi khi không phải là sở hữu, mà là mong người ấy bình yên dù đứng cạnh ai. Và rồi một ngày nào đó, khi nhìn lại quãng thời gian đã qua, có thể vẫn còn chút tiếc nuối, nhưng sẽ không còn đau nữa, bởi lúc ấy đã hiểu rằng không phải mọi hạt giống gieo xuống đều nở thành hoa, không phải mọi yêu thương cho đi đều được nhận lại, và không phải mọi người mình thương đều sẽ thương mình. Chính vì vậy mới có những câu chuyện dang dở, mới có những nỗi nhớ không tên, mới có những trái tim lặng lẽ đi qua tuổi trẻ của nhau. Và cũng chính vì vậy mới tồn tại hai chữ đơn phương. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.